Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sun City Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn một mã suite MyPool chuyên dùng cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ với số lượng thiết bị sử dụng đồng thời lên tới hàng nghìn. Đó chính là mã suite IS330-28GXF-AC này, thuộc dòng IS330 series và sẽ rất là phù hợp để mà triển khai cho các cái đơn vị như là văn phòng chi nhánh này, hay là trường trung học phổ thông này, hoặc là các cái hệ thống khách sạn tầm 2-3 sao vân vân. Ok, mình sẽ unbox luôn cho các bạn xem bên trong thiết bị như thế nào nhé. Đó, đây là bên trong của suite này. Thì các bạn sẽ thấy là có một cái hộp phụ kiện như thế này. Để xem ở bên trong này thì sẽ có gì nhá. Đây là các cái blank cover để chúng ta có thể là đậy lên các cái cổng SFP. Đó, để ngăn các cái vật thể lạ xâm nhập vào bên trong các cái cổng và có thể làm hỏng suite. Đây là một dây nguồn này. Một dây nguồn nữa. Đây là suite có 2 dây nguồn đi kèm sẵn rồi. Đây thì là một cái dây console, và loại này thì là loại một đầu thì là RS232 này, còn đầu còn lại thì sẽ là đầu RJ45. Và bây giờ để mà sử dụng được cái dây console này thì chúng ta sẽ cần thêm một cái đầu chuyển đổi cổng RS232 này sang cổng USB nhé, để có thể cắm vào máy tính. Do hiện tại thì các cái máy tính đời mới gần như là không hỗ trợ cái cổng này nữa rồi. Trong đây là còn cái tai rack và ốc vít nữa, để chúng ta sẽ cố định thiết bị vào trong tủ rack. Ok, đó là toàn bộ cái hộp phụ kiện của chúng ta. Đây là thiết bị của chúng ta này. Mình sẽ bóc ra. Ok, đây thì là thiết kế mặt trước của thiết bị này. Các bạn sẽ thấy là ở đây có 24 cổng SFP 1GB. Và chúng ta sẽ có thể dùng các cái module 1GB đồng hoặc là quang đều được để mà cắm vào đây, tùy thuộc vào cái nhu cầu sử dụng thực tế ở trong mạng. Mọi người có thể xem các cái mã ở trong bảng ở trên màn hình nhé. Ví dụ mà cần các cái kết nối đồng RJ45 thì chúng ta có thể sử dụng mã module 1GB base T là SFP-GET-A hoặc SFP-GET-B. Còn khi mà cần các kết nối quang thì chúng ta sẽ sử dụng các cái mã module là single mode hoặc là multi mode, tùy thuộc vào cái khoảng cách kết nối. Nếu khoảng cách gần khoảng cỡ vài trăm mét gì đó thì chúng ta sẽ chọn module multi mode. Xa hơn tính bằng km thì chúng ta có thể chọn module single mode. Và thêm một cái lưu ý nữa, đó là module quang sẽ phải cùng loại là single mode hoặc là multi mode với lại dây nhảy quang thì nó mới hoạt động được nhá. Ở phía bên này thì sẽ có thêm 4 cổng SFP 10GB dùng để mà làm uplink đường quang. Và các cái chú ý khi mà chọn module quang 10GB thì cũng tương tự mình vừa nói rồi. Đó, thì các bạn sẽ chọn các cái mã 10GB như ở trong bảng là được. Tiếp theo ở đây thì là một cái cổng USB này. Cổng này sẽ dùng để mà chúng ta copy các cái file cấu hình này, upgrade firmware hoặc là backup cho suite. Và bên cạnh cổng USB sẽ là một cổng console RJ45. Dây console sẽ đi kèm rồi. Đó. Và chúng ta sẽ sử dụng cổng console này để mà cấu hình CLI cho suite. Phía bên này thì sẽ là các cái đèn trạng thái của thiết bị. Đây thì có đèn system này, đèn nguồn 1, nguồn 2, rồi là đèn quạt này. Và ở phía ngoài cùng thì sẽ là một cái nút reset tròn tròn nhỏ nhỏ này, để chúng ta có thể là khôi phục lại cấu hình mặc định của nhà sản xuất. Ok, chúng ta sẽ xem đến cái phần khác của suite nhá. Đây ở mặt hông này thì sẽ có 2 cái quạt tản nhiệt này. Đó, chịu trách nhiệm là làm mát cho suite trong quá trình hoạt động. Rồi, tiếp đến thiết kế mặt sau của suite. Đây, ở mặt sau thì cũng khá là đơn giản thôi. Sẽ có 2 cái cổng nguồn AC ở đây với 2 dây nguồn đã đi kèm rồi. Và cái giải điện áp đầu vào là từ 100 cho đến 240V. Và ở đây thì có một cái cổng nối đất để mà đảm bảo về an toàn về điện cho thiết bị trong quá trình sử dụng. Về hiệu suất thì suite có switching capacity đạt 128 Gbps, và khi mà cần tăng băng thông cho mạng thì chúng ta có thể sử dụng tính năng Stack VST để kết hợp tối đa 8 thiết bị suite này thành một thiết bị ảo duy nhất, và sẽ có thể dùng các cái cáp Stack loại 1,5m này, 3m hoặc là 5m tùy thuộc vào cái khoảng cách kết nối.
Sau đó thì chúng ta sẽ stack bằng cái cổng 4 cái cổng SFP cộng 10 GB này. Đó. Và khi mà cấu hình stack nhiều switch lại với nhau thì sẽ đạt được băng thông cao hơn này, sẽ quản lý đơn giản hơn này, và sẽ giảm thiểu được cái downtime ở trong mạng, cũng như là tăng tính dự phòng ở trong mạng nữa. Ví dụ mà một switch bị hỏng, bị lỗi gì đó thì vẫn còn các switch khác ở trong hệ thống stack vẫn hoạt động bình thường. Và đây là một cái công nghệ tương tự như là các cái công nghệ StackWise của Cisco hay là VSF, VSX của Aruba mà có thể các bạn đã biết rồi. ES330-28GXF-AC là dòng switch layer 3 line access của Maipu, cho nên là chúng ta có thể dùng để mà làm switch access trong các cái hệ thống từ nhỏ cho đến lớn đều được. Còn với hệ thống nhỏ thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng làm switch core, bởi vì là switch hỗ trợ các cái tính năng routing layer 3 như là static route này hay là OSPF vân vân, và hỗ trợ cả DHCP server luôn để chúng ta có thể là cấp IP cho người dùng ở trong mạng. Và switch hỗ trợ static route cũng như là L2, L3 VLAN interface, cho nên là chúng ta có thể sử dụng switch để mà làm gateway cho toàn bộ hệ thống mạng LAN. Tất cả các cổng này ở trên switch thì chúng ta có thể cấu hình làm cổng trunk này, link aggregation này, routing port hoặc là access port đều được, rất là linh hoạt tùy theo nhu cầu sử dụng thực tế ở trong mạng của chúng ta. Và switch hỗ trợ cấu hình LACP tối đa 64 group, cho phép chúng ta có thể gộp nhiều cổng vật lý này thành một cổng logic để mà tăng băng thông, và tối đa thì có thể gộp 8 cổng này cho một group. Và các cái cổng này cũng tuân theo tiêu chuẩn 802.3 AZ, cho nên là có thể giúp tiết kiệm điện năng bằng cách là chuyển về trạng thái sleep khi mà không có các traffic đi qua. Để bảo vệ an toàn cho mạng thì switch cũng được trang bị rất là nhiều các cái tính năng bảo mật quan trọng như là port security để mà tạo ra các cái danh sách kiểm soát truy cập, từ chối hoặc là cho phép thiết bị nào được phép truy cập vào mạng, hay là các cái tính năng như là IP sụt gáp để chống giả mạo IP này, hoặc là DHCP snooping để chống giả mạo DHCP và làm cạn kiệt tài nguyên DHCP ở trong mạng. Rồi là các cái tính năng xác thực như là Radius hay là TAC ACS cộng hoặc là 802.1x để làm sao mà có thể ngăn chặn tối đa các cái truy cập trái phép xâm nhập vào trong hệ thống mạng. Và để quản trị cho switch thì chúng ta sẽ có nhiều cách linh hoạt khác nhau. Ví dụ như là chúng ta có thể quản trị bằng console thông qua cổng console này, đó, hoặc là Telnet, SSH với giao diện CLI truyền thống, hoặc là có thể sử dụng giao diện web, hoặc là quản trị tập trung thông qua công cụ cloud hoàn toàn miễn phí của Maipu, đó là MMC Cloud với rất là nhiều các cái tính năng hữu dụng. Các bạn có thể xem cái video giới thiệu về MMC Cloud ở trên kênh của CNGT Shop nhé. Và switch thì cũng hỗ trợ ZTP Provisioning thông qua DHCP server hoặc là USB, thì sẽ giúp chúng ta có thể là cấu hình một cách tự động để mà tiết kiệm thời gian khi mà cần triển khai nhiều thiết bị ở trong hệ thống mạng. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh cho các bạn những cái đặc điểm cũng như là tính năng cơ bản nhất về switch Maipu ES330-28GXF-AC. Chi tiết tất cả các cái thông số kỹ thuật hoặc là tính năng của switch thì các bạn có thể xem ở trong link sản phẩm mình để bên dưới mô tả video nhé. Và nếu thấy video này hữu ích thì đừng quên ủng hộ mình một like, share và subscribe kênh nhé. Cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.